là chịu khó. Đâu về à? Thôi vào nhà đi, nhà này nắng lắm. Mẹ vừa đi đâu về à? Mẹ vừa đi có tí việc con. Vâng. Hôm nay nắng nắng. Chị Tiêu à? Dạ. Có lẽ mẹ về xuống nhà trọ thì có tí việc. Mẹ đi luôn à? Mẹ đi luôn. Hay là mẹ đợi con một tí, con đi cùng mẹ nhá. Con về đấy xem là chỗ mẹ ở trước đây như thế nào. Thôi, mẹ về đấy có một lúc thôi. Để mẹ về, hôm nay mẹ về đấy, hôm nào mà mẹ về vài ngày thì mẹ cho con đi cùng nhé. Thôi mẹ cứ cho con về cùng mẹ đi, một lúc thôi cũng được. Thôi con ạ, sáng bây giờ nó ngủ ở trong nhà, con chăm sóc nó đi. Hôm nào đi cũng được, giờ mẹ đi vào là đi rồi nhé. Không biết mẹ về nhà cũ đấy có việc gì mà mẹ không cho mình đi cùng nhỉ? Đi nhá. Thôi, mẹ đi thôi con ạ. Vâng, con chào mẹ. Con nhé. Vâng ạ. Anh Egan là người đón mẹ mình về đây. Chắc chắn anh sẽ có địa chỉ ngôi nhà mẹ đang ở. Alo, Tử Kiêu à? Vâng, anh ơi cho em hỏi một chút. Có việc gì đấy em? Hôm trước anh đón mẹ em về đây ấy, thì anh có địa chỉ mà ngôi nhà mẹ em đang thuê không? Anh có mà. Lần trước có bạn kia bạn gửi cho anh, xong anh tìm đến mà. Vâng vâng, thế anh gửi cho em xin cái địa chỉ ngôi nhà đấy được không? Được rồi, để anh gửi cho. Mà em có việc gì đấy? Em có một chút việc riêng anh ạ. Em nhờ anh một chút, bây giờ anh có thể đến đây trông Uri hộ em một lúc được không? Nếu mà em có việc em cứ đi đi, xong là anh lên anh trông anh cho. Vâng, thế anh hộ em với nhá. Được rồi. Vâng, Nhá. vâng, em cảm ơn anh. Đây rồi, may quá. Mình sẽ đi đến đấy mới được. Thay bộ đồ khác.
cháu trong người thấy yếu thì cháu đã đi khám bác sĩ chưa? Bây giờ mình phải đi khám đi, không có bệnh tật bây giờ là để lâu là không tốt đâu. Cháu cũng có bác sĩ đến kiểm tra cho cháu rồi ông ạ. Bác sĩ cũng nói là cháu bị áp lực công việc nhiều quá nên mới mệt một chút thôi ông ạ. Cháu phải nên nghỉ ngơi. Đau đầu à? Nếu thế nhưng mà cháu về thì cháu vào trong giường nằm nghỉ ngơi. Vâng, ngại quá nhưng mà các ông cứ ngồi đây nói chuyện với cô nhá. Cháu tiếp cháu nào vào cháu nằm nghỉ một lát đã. Để em đỡ nào. Với bà ngồi đây uống nước nhá. Vào xem cháu thế nào. Nào cháu vẫn thấy mệt lắm à? Dạ, cháu vẫn thấy đau đầu hơn. Thì cháu phải ăn uống và nghỉ ngơi cho nó lại sức. Vâng. Thế Tiểu Kiều con đi lấy ít cháo cho sáng ăn xem có đỡ tí nào. Thế thì em nấu cháo cho anh ăn nhá. Ông ở đây với anh sáng. Cháu đi. Cháu có ăn được không? Tôi thấy cháu ăn ít lắm ông ạ. Tôi cũng nấu nồi cháo lên mà cháu không ăn được nhiều. Thế à? Vâng, cháu không ăn mấy. Thì cố gắng ăn là cháu ạ. Cố gắng ăn để nó sức khỏe, nó nhanh hồi. Thì anh ngồi gần lên đây thì em nấu cho. Sáng nó ốm như vậy mình phải đi kiếm cho nó ít lá kim ngân về cho nó uống. Đó là thuốc nam thôi. Nhưng mà lấy bây giờ xuống gành đá mày mới có chứ đá đất thì nó không có mấy. Nó kèo như thế này xem nào. Xuống ra gành đá tìm mới có. Tiểu Kiều dòng cái gì nhỉ? Nắng mọc rồi. Đây là hạt đỗ. Đây là cây gì? Cây gì đây nhỉ? Cây lạc ấy. Cái tiêu không lạc ở đây. Nó mọc hết rồi đây. Đều đẹp này. Đang làm vườn
Thôi, chả có đâu. Nên một ngày mang về cho sáng nó uống ạ. Sắt còn uống ạ. Cái địa chỉ anh ấy gan gửi cho mình, nó ra là mẹ mình ở đây. Mẹ về đây để quét dọn nhà cửa, vậy mà mình còn nghi ngờ và đi theo mẹ nữa. Nếu mẹ biết mình đi theo mẹ thế này chắc mẹ buồn lắm nhỉ. Hay là mình xuống gặp mẹ rồi xin lỗi mẹ. Bà Lan ơi, bà Lan, bà đi đâu mà lâu thế? Bọn cháu đi mấy vòng rồi mới gặp được bà. Các cậu làm gì mà nói to thế, khu này khu chỗ trọ, không thể nói to thế. Tôi cũng bận cái công việc, tôi phải đi bây giờ tôi đi về. Cái việc sếp giao cho bà làm đâu à? Các cậu chờ tôi một tí. Sao mẹ lại gặp mấy cái người này nhỉ? Mà mẹ gặp họ thì có chuyện gì? Toàn bộ những gì tôi đã ghi hết ở trong này. Các cậu hãy cầm lấy và các cậu đi ngay khỏi cái này luôn. Mà các cậu nhớ nhé, không được đi theo tôi. Nếu đi theo tôi là tôi báo sếp các cậu. Mày cứ sắp xếp theo dõi bài cho tao. Ôi không được đâu nhà, anh nhớ cái vụ hôm nọ không? Vào nhà anh ông Sáng ăn trộm tiền đấy. Sếp bắt bọn em trả tiền bây giờ mà đi theo sếp biết chửi em đấy. Còn này thôi, tao mày đi không? Sao
sao mẹ mình lại quen những người này nhỉ? Liệu bà ấy có phải mẹ mình không? Sao mẹ lại gặp những người đấy để làm gì nhỉ? Hay là lại có một kế hoạch gì nữa đây? Bây giờ chắc phải về nhà đã. Nghe này, Nghe vậy à? em đang làm gì mà này? Em đang xếp lại cái gì kia. Em đến bao giờ mà đã xếp được nhiều hàng gạch thế này kìa? Không, em cũng mới xếp thôi anh ạ. Tử Tiêu xếp từ trước rồi. Mà thế Tử Tiêu đã đi đâu rồi em? Thế cô ấy nhờ em đến đây với anh, còn cô ấy đi có chút việc ạ. Mà em đi rửa tay đi, vào đây uống nước đã. Hôm nay em thấy trong người nào có đỡ hơn không? Sức khỏe của anh vẫn ổn em ạ. Vậy thì em cũng đỡ lo lắng rồi. Mà lại em đến thì em mua cho anh chút trái cây, mà lại thấy anh đang ngủ nên em lại quyết định cho anh ngủ. Thôi, lần sau em đến thì cũng không phải mua trái cây cho anh nữa đâu em ạ. Vâng. Mà anh ơi, hôm trước em cũng đi gặp giám đốc công ty Trường Phát ấy. Thế tình hình thế nào rồi em? Em cũng xem qua cái bản thiết kế. Nói chung là công trình này cũng là khá là lớn anh ạ. Nên em cũng không dám quyết định. Em muốn về đây hỏi ý kiến của anh. Em có cầm cái bản thiết kế đó lên đây không? Để anh xem qua cho. Nếu em đang chuẩn bị đi làm thì Tử Tiêu gọi nên là em vội qua em lại không mang theo anh ạ. Mà em đã tìm hiểu về cái công ty đó chưa? Công ty đấy làm ăn như thế nào em? Em cũng có tìm hiểu qua rồi. Em thấy công ty này cũng khá là lớn anh ạ. Họ nhận được rất nhiều những cái dự án lớn ấy. Nếu mà mình mà nhận được công trình bên họ thì công ty mình khả năng là nhận được khá nhiều công trình. Theo em được biết ấy, thì bên công ty Trường Phát ấy thì người ta cũng tìm hiểu và xem qua mấy cái công trình xây dựng của công ty mình, và em thấy họ cũng rất là hài lòng anh ạ. Em nghĩ đây cũng là một cái lợi thế rất là lớn để mình ký hợp đồng với họ. Nếu mà có cơ hội như thế thì được rồi, em cố gắng để nắm bắt những cơ hội đấy nhé. Dạ vâng, thế bây giờ để em về em lấy cái bản thiết kế lên anh xem luôn cho anh nhé. Xong rồi để em trả lời cho họ.
Được. Em chịu khó về đấy nên đây anh xem. Anh ngồi nghỉ nhá. Anh chào anh. Công ty Trường Phát là công ty nào mà mình không biết nhỉ? Sao đầu mình đau thế nhỉ? Cháu lại làm sao đây? Mẹ đi đâu về đấy nhỉ? Cô vừa việc có đi chút việc. Thế cháu lại bị đau đầu à? Dạ vâng mẹ, con cảm thấy đau đầu quá. Thế Tử Tiêu đâu rồi? Con cũng không biết. Chắc là cô ấy đi thu hoạch rồi mẹ. Thế cháu có lấy thuốc gì uống không? Bác đi lấy cho. Con cũng vừa uống thuốc rồi mẹ. Cháu bị ốm thế này mà con bé Tử Tiêu nó đi thu hoạch à? Xe này gì nhỉ? Quen quen nhỉ? Xe này đúng xe của Lê Gan rồi. Không biết nó lại đến đây làm gì đấy. Không biết là nó đến đây làm cái gì này? Không có ở đây. Không biết là nó đâu rồi. À, cháu đến đây làm gì đấy? Chào bác, cháu đến lấy tài liệu công ty ạ. Tài liệu cái gì mà tài liệu? Cháu chỉ vớ va vớ vẩn thôi. Lần trước á, chỉ có một mình cháu đến đây thôi. Mà đã có ít tiền tiết kiệm của bác, cháu cũng lấy. Lấy cả mấy chỉ vàng của bác nữa. Lần này cháu định đến đây lại lấy cái gì phải không? Cháu đến lấy tài liệu công ty thật mà. Mà bác nói là mất vàng mất tiền gì cháu không hiểu. Không hiểu cái gì mà không hiểu. Cháu đừng có mà dở cái giọng với bác nữa. Có phải là cháu thấy anh Sáng nhà bác đi công tác xong rồi cháu lại đến cháu lấy đồ nữa mà phải không? Anh Sáng anh còn mà bảo cháu đến lấy đồ mà anh có đi công tác đâu. Thế cháu bảo nó không đi công tác á? Nộ mất rồi, làm nào bây giờ? Cháu vừa làm bẩn gì đấy? Cháu ngồi lên đây. Cháu ngồi lên đây. Hôm nay mà cháu không nói rõ việc này á thì bác không cho nó đi đâu. Cháu không biết gì nó đâu mà nói. Mà cháu cũng không lấy vàng hay là lấy tiền của bác đâu. Được rồi, cháu không nhận phải không? Cháu mà không nhận ấy, để yên bác gọi cho con trai bác.
bác sẽ nói hết với thằng Sáng nhà bác là cháu lấy đồ của bác, để xem là nó có đuổi việc cháu không. Cháu chỉ đến lấy tài liệu ở công ty rồi. Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Tại sao lại thuê bao nhỉ? Gọi lại lần nữa xem nào. Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Điện thoại thuê bao như này chắc chắn là không phải đi công tác rồi. Nếu mà đi công tác ấy thì không phải thuê bao như thế này. Hay là thằng Sáng nhà bác xảy ra chuyện gì rồi mà cháu giấu bác phải không? Cháu nói thật cho bác biết đi. Thế thằng Sáng bây giờ nhà bác bây giờ nó ở đâu? Cháu nói thật cho bác biết đi. Thực ra chuyện này cháu cũng định không nói với bác đâu, sợ bác lại lo lắng quá. Bây giờ hiện tại thì anh Sáng cũng đang bị ốm lắm bác ạ, mà anh cũng không muốn nói với bác, sợ bác lại lo lắng. Thế bây giờ nó ở đâu? Cháu đưa bác đến ngay đấy đi nào. Dạ vâng. Dạ vâng. Cháu sẽ đưa bác đến gặp anh này. Rồi thế thì đi luôn đi. Bây giờ mà mặc như thế này về, liệu mẹ có phát hiện ra mình không nhỉ? Hay là mình hái cây này về, nói với mẹ là mình đi lấy cây thuốc. Như thế mẹ sẽ không nghi ngờ mình nữa. Mà sao tự nhiên mẹ lại đi gặp mấy cái người đấy để làm gì nhỉ? Hôm nay anh thấy thế nào rồi? Đã đỡ chưa? Con đi đâu mà để Sáng ở nhà nó đau đầu đấy. Thế ạ? Ừ. Con đang bảo đi hái cho anh ấy một ít thuốc để uống mẹ ạ. Ôi cái lá này thì chỉ uống mát thôi, để chút nữa mẹ đi lấy cho cái lá khác. Thế ạ? Mà em đi đâu để mẹ anh về, mẹ anh hỏi em đấy. Mẹ anh đến đây ạ? Đây, mẹ anh đây. Mẹ anh đây á? Đây là mẹ em mà. Đây là mẹ của em mà. Thì đây là ngôi nhà của anh, và đây là mẹ của anh còn gì nữa. Vâng, đây là nhà của anh. Chắc là anh ấy đau đầu quá nên còn không nhận ra mẹ nữa. Hay là cháu đau đầu quá mà không nhận ra bác thế? Không, mẹ đúng là mẹ của con mà. Thôi, tình hình này không ổn rồi. Để mẹ đi lấy cái thuốc này cho Sáng nó uống. Con đưa Sáng vào trong nhà đi nhá. Vâng ạ. Thế mẹ đi lấy hộ con nhá. Hôm nay anh lại càng thấy đau đầu hơn em ạ. Thế để em đưa anh vào trong nhà nằm nhá.
Đâu rồi, Sáng đâu rồi? Sáng ơi! Sáng! Đâu, Sáng thế nào? Con ốm đau như nào nào? Bây giờ trong người con như nào rồi? Con không sao đâu mẹ. Mà sao mẹ lại đến đây? Em đến nhà lấy tài liệu, em thấy bác nên là em đưa bác đến đây. Thế bây giờ con thấy trong người như nào? Con đau ở đâu để bảo mẹ vậy xem nào? Anh ấy mới đau đầu các ạ. Ui, sao cô lại ở đây? Cháu mới đến đây rồi ạ. Con mới tìm thấy con bé Tử Tiêu nhỉ? Vâng mẹ, con mới tìm thấy Tử Tiêu và được cô ấy đến đây ở. Bây giờ con đang ốm như thế này, tốt nhất là con đi về dưới nhà với mẹ, để mẹ đón bác sĩ đến để khám bệnh cho con chứ. Bây giờ con ở đây chẳng có một cái gì này, thuốc men ở đâu ra? Bây giờ con cứ ngồi đấy để mẹ đi lấy quần áo cho. Thôi mẹ ơi, ở đây thì con cũng đang điều trị rồi mẹ. Em xin lỗi không thể giấu bác. Không sao. Không sao, cái gì mà không sao. Tốt nhất là con đi về dưới nhà với mẹ. Mẹ. Đi về dưới nhà với mẹ. Bây giờ đi con đi về dưới nhà với mẹ. Con đang đau đầu quá, sao mẹ kéo con như thế? Đi về dưới nhà để bác. Mẹ đi từ từ thôi. Bác ơi, bác có thể bình tĩnh được không? Anh ấy đang đau đầu lắm, bác cứ để anh ấy đi nhận nhang cũng được. Cô biết cái gì mà nói. Việc con trai tôi không lo được. Cô lại còn phải dạy con tôi để lo cho con trai nữa à? Con đi về dưới nhà với mẹ. Mẹ bỏ tay ra, sao mẹ lại đẩy Tử Tiêu như thế? Đi về dưới nhà với mẹ. Em có bị làm sao không? Vừa mới ngã một tí có làm sao đâu. Con đi về đây với mẹ. Được rồi, để anh ra anh nói chuyện với mẹ anh một lát nữa nhé. Đi, con đi về với mẹ. Em có làm sao? Để từ từ đã xem nào. Sửng sốt quá, không thể giấu bác này. Nhưng bây giờ anh Sáng đến như thế em cũng thấy lo lắm. Mình cũng không thể giấu bác ấy mãi được đâu anh ạ. Bây giờ đi, con đi về với nhà. Con không phải lo cho cô tao á. Mẹ à, mẹ cứ từ từ xem nào. Bây giờ mẹ cứ nói to lên như thế làm gì? Con ở đây ấy, cũng được Tử Tiêu chăm sóc. Bây giờ mẹ phải cảm ơn cô ấy vì cô ấy đã chăm sóc con trai cho mẹ rồi đấy. Thế mẹ em đi đâu? Mẹ em lúc đấy thấy anh Sáng đau đầu nên bảo đi lấy cho anh ấy ít thuốc để uống. Mà hôm nay em đi đâu ấy? Anh à, có việc này em muốn nói với anh. Cứ nói đi. Thật ra hôm nay em đã xin anh địa chỉ của ngôi nhà trọ của mẹ em. Và em đã theo dõi mẹ em và đi đến đó. Nhưng khi đến nhà trọ, em đã thấy mẹ em gặp hai người. Mà hai người đấy có giọng nói giống hệt với những người mà đã ném em xuống sông anh ạ. Nhưng điều làm em lo lắng nhất là tại sao mẹ em lại liên quan đến những người mà đã hãm hại em như vậy. Liệu sau việc em tìm thấy mẹ đẻ, đằng sau đó lại có chuyện gì nữa không anh? Sao lại có chuyện như thế được nhỉ? Anh đã kiểm tra tất cả hồ sơ. Mẹ em chính là bà Lan, vợ của ông Huy mà. Ông Huy cũng là bố đẻ em còn gì. Em cũng không rõ nữa. Em nói vậy thì chắc anh phải điều tra lại. Vâng, thế anh có thể kiểm tra lại giúp em nhé. Được rồi. Nhưng mà còn một vấn đề nữa. Lúc mẹ em đi vào nhà, em còn thấy hai người đấy nói chuyện với nhau. Là có vào nhà anh Sáng và lấy tiền hay lấy đồ gì đó. Nhưng mà bị sếp phát hiện và sếp của họ lại bắt trả lại anh ạ. Rõ ràng hai người đấy có vấn đề. Thì đúng rồi, lúc anh đến nhà anh Sáng ấy thì gặp bác ở đấy. Bác bảo là bị mất tiền với vàng. Mà bác còn đổ tội cho anh đấy ấy. Thì khéo lại hai tên này lấy rồi à? Nhưng sao mẹ em lại gặp những người xấu như thế? Liệu đằng sau việc này lại có âm mưu gì à anh?
Mẹ tuyệt đối không được nói cho ai biết rằng Tử Tiêu cô ấy đang ở đây mẹ. Nếu mà mẹ nói cho một người nào biết như thế thì chắc chắn mẹ sẽ không được gặp con nữa đâu. Còn bệnh của con thì con cũng đang uống thuốc rồi. Nếu mà mẹ đưa con về nhà thì bệnh của con chắc chắn sẽ không khỏi được đâu mẹ. Nhưng mà con ở đây thì mẹ không yên tâm đâu. Mẹ, bây giờ Tử Tiêu cô ấy là người yêu thương con nhất. Nếu mà cô ấy chăm sóc con thì mẹ còn lo lắng gì nữa. Bây giờ mẹ phải thật bình tĩnh, mẹ phải nghe con. Tử Tiêu cô ấy không làm hại con đâu mẹ. Thôi được rồi, bây giờ mẹ đi vào đây với con. Thôi được rồi, lần này anh sẽ cho người điều tra. Em cứ yên tâm không sao. Đi. Bác ngồi. Thế bây giờ con trai bác ốm như thế này, mà tại làm sao mà cháu không đưa Sáng về dưới nhà, hay là cho bác biết mà lại để cho Sáng ở trên này? Thế bây giờ con trai bác mà có bệnh hệ gì thì các cháu có chịu trách nhiệm được không? Mẹ ạ, lỗi này cũng không phải là do Egan và Tử Tiêu đâu. Đấy là con không cho Egan, Tử Tiêu nói ra với con ở đây đâu mẹ. Thế bây giờ con thấy sức khỏe trong người con nào rồi? Có ổn không? Sức khỏe con biết, con không sao đâu mẹ. Cô cũng to gan thật đấy. Con trai tôi ốm như thế mà cô dám giữ ở đây. Mẹ, lỗi này không phải là do Tử Tiêu đâu mẹ. Chào bà. Vâng, không dám, chào bà. Con ơi, mẹ đưa lên thuốc rồi con sắc Sáng uống cho những đau đầu. Vâng, bác sĩ. Giới thiệu với cô, đây là mẹ cháu. Hôm nay mẹ cháu cũng biết tin cháu ốm nên cháu đến thăm cháu mẹ của. Thế thì quý hoa quá. Sáng cũng là đang đau đầu. Thế tôi vừa lên đường lấy được cây thuốc này về cho cháu sắc cho nó uống cho đỡ đau đầu ạ. Mấy cái cây thuốc vớ thuốc vẩn này, mẹ con nhà bà cũng nhiều thật đấy. Dám đun cho con trai tôi uống. Bà có biết con trai tôi là một giám đốc của một công ty không? Bây giờ con trai tôi ốm như này á, nó phải đi đến bệnh viện lớn mua thuốc ở đấy thì uống nó mới khỏi được. Chứ cho uống vớ uống bẩn này làm sao mà khỏi được? Sao bà lại nói thế? Con trai bà đến đây tôi với con gái tôi chăm sóc cho nó bị ốm. Thế mà tôi còn phải lên tận rừng tôi lấy cây thuốc về để cho cháu nó uống cho nó khỏi bệnh. Mà bà đến đây bà chả được một lời cảm ơn, bà lại nói năng như thế. Cái thuốc vớ vẩn này á chỉ dành cho những người như mẹ con nhà bà ấy, nghèo khổ ấy. Chứ còn con trai nhà tôi á, là lá ngọc cành vàng ấy, nó uống làm sao mà khỏi được. Sao bà nói như thế? Cái thuốc người nghèo này nếu mà tôi đem sắc thuốc cho con trai vào uống mà nó khỏi bệnh thì sao? Thôi thôi, mẹ với lại cô cứ bình tĩnh đã. Mẹ, con uống cái lá thuốc này, con thấy cũng đỡ nhiều đấy mẹ. Mẹ cũng không nên nói như thế. Sao lúc nào con bênh nó như thế? Nó cũng không tốt đẹp gì đâu, mà con cứ bênh nó như vậy. Sao bà lại nói con gái tôi như thế? Đây là nhà của tôi đấy. Bà đi ra khỏi nhà tôi. Cô ơi, cô cứ bình tĩnh. Cái chuyện này thì cháu cũng xin lỗi cô nhé. Mẹ, thì, mẹ con bây giờ mẹ cứ về nhà đi. Xong là có gì thì mẹ con mình sẽ nói chuyện sau nhé. Egan à, bây giờ em có thể đưa mẹ anh về nhà được không? Tính còn Chỉ có đưa bác về. mà đưa mẹ về nhà anh. Mẹ, bây giờ con cũng đang ốm nên mà mẹ không nên làm to làm gì. Để lúc nào mà con đỡ hơn thì con sẽ gọi điện lại cho mẹ nhé. Thôi được rồi, bây giờ con đang ốm thì mẹ mới để cho con ở đây đấy. Thế để cháu đưa bác về. Thời gian đưa để giúp anh được nhé. Thì lúc nào mẹ lại lên thăm con sau. Xe. Đi về đó. Vâng. Cô à,
cháu cũng xin lỗi cô vì lúc nãy mẹ cháu đến cũng nói những cái điều không hay với cô. Thôi lúc ấy cô cũng nóng quá nên là cũng không nói về quá lên một tí, cô cũng chẳng để ý gì đâu. Vâng, thì cô cho cháu xin lỗi cô nhé. Thật ra em nghĩ là bác đến đây thấy anh ốm, bác lo lắng quá nên mới như vậy thôi. Em với mẹ sẽ không để ý việc này đâu. Thế thì cháu cảm ơn cô với em đã luôn ở bên cạnh và chăm sóc cho cháu. Con gái cô thì nó cũng chịu khó mà ngoan. Lúc nãy mẹ cháu nói hơi quá một tí thì cô cũng hơi nóng tính một tí thôi. Từ này đi hai cô cháu mình không nghĩ nói chuyện nữa nhé. Dạ vâng ạ. Mẹ em lấy được thuốc về đây rồi thì mẹ em sẽ lấy một ít để sắc cho anh uống. Còn đâu là không khô thì uống dần anh ạ. Thì anh cũng cảm ơn em và cô. Em đã chăm sóc cho anh rất nhiều. Anh về đấy ở lại làm phiền đến cô và em. Quan trọng là anh khỏi bệnh là được. Cháu cũng xin lỗi bác về cái chuyện mất tiền với mất vàng của bác. Hôm đấy cháu cũng vội quá nên không kịp khóa cửa. Thôi được rồi, việc này cháu cứ điều tra đi. Khi nào mà cháu điều tra ra được thủ phạm mà minh oan được cho cháu ấy thì bác cháu mình sẽ nói chuyện sau. Alo em ạ. Mà em có nhờ em giúp anh việc này có được không? Vào ngày mùng 3 ấy, anh có đến nhà anh sáng mà anh quên không khóa cửa. Đã có người đến lấy tiền và vàng ấy. Em điều tra giúp anh nhé. Điều tra luôn giúp anh nhé.